Xin chào các bạn, mình là Nopboy. Trong video trước mình đã hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng công cụ cùng với các chức năng cơ bản mà công cụ hỗ trợ. Trong video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn sử dụng 3 chức năng trên công cụ, đó là Dump Decrypt IPA, Dump Memory của ứng dụng và Hex by Scan. Đầu tiên bạn sử dụng câu lệnh để kiểm tra xem FreeDA Server và Client đã kết nối được với nhau chưa nhé. Nếu thành công bạn sẽ thấy thiết bị của bạn có trong danh sách. Bạn dùng lệnh để lấy Identifier và Name của ứng dụng nhé. Chức năng Dump Decrypt IPA có hỗ trợ sử dụng Identifier và Name luôn nhé. Ở đây mình sẽ sử dụng Identifier nên sẽ truyền vào Option P. Ứng dụng mình sử dụng để thực hiện đó là Chase, một ứng dụng về mobile banking. Bạn cần chạy eProxy 2222 lên nhé. Thực hiện Dump Decrypt IPA với câu lệnh. Bạn có thể thêm Option O để đặt tên mà bạn muốn nhé. Dump Decrypt IPA giúp bạn dump ứng dụng đã được cài trên thiết bị ra file IPA và đã được decrypt. Bạn có thể sử dụng file IPA này với các công cụ reverse như Hopper hoặc Hex by Scan nhé. Với file IPA sau khi dump bạn cũng có thể đổi phần mở rộng của file từ IPA thành zip, sau đó giải nén ra để xem các tệp tin bên trong. Dump Memory of Application cho phép bạn dump các thông tin khi ứng dụng chạy và được lưu trong memory của thiết bị. Chức năng này chỉ hỗ trợ sử dụng name của ứng dụng nên mình sẽ dùng Option N nhé. Bạn cần mở ứng dụng lên trước khi chạy với Option N nhé. Bạn thực hiện dump memory của ứng dụng với câu lệnh. Sau khi dump xong bạn vào thư mục Memory Dump để xem các file đã dump nhé. Tốc độ dump nhanh hay chậm phụ thuộc vào cấu hình máy bạn đang sử dụng nhé. Với các file data bạn sử dụng các công cụ chuyên dụng để phân tích memory như Volatility nhé. File string.txt chưa các string đọc được trên memory. Nó có thể chưa các thông tin cực kỳ hữu ích cho các bạn khi Pentis ứng dụng nhé. Hex by Scan, chức năng này dùng để scan hoặc patch các giá trị hex của các byte trên file IPA của ứng dụng. Ví dụ mình sẽ scan chuỗi hex để xem có tồn tại không nhé. Bạn sử dụng Hex beacon với Option Scan với câu lệnh. Nếu chuỗi hex được tìm thấy, Hex beacon sẽ hiển thị địa chỉ ở phần file location. Tốc độ scan nhanh hay chậm phụ thuộc vào cấu hình máy bạn đang sử dụng nhé. Khi chạy scan và tìm thấy được địa chỉ, bạn sử dụng Hex beacon với Option Patch để patch lại file IPA với câu lệnh. Hex beacon sẽ ghi đè path byte và path distance của địa chỉ mà bạn cung cấp. Bạn cũng có thể sử dụng Hex beacon với file JSON bao gồm các thông tin pattern, path byte và path distance. Hex by Scan sẽ tìm kiếm pattern mà bạn cung cấp. Nếu có sẽ patch lại theo path byte và path distance được cung cấp. Các bạn có thể truy cập vào phần wiki trên repository để xem các hướng dẫn cụ thể các câu lệnh sử dụng và chi tiết hơn về chức năng Hex by Scan. Ở video tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng các chức năng trong phần Quick Method bao gồm Static Analysis Application, Bypass Jailbreak Detection, Bypass SSL Pinning, Intercept a Request in-app, Intercept Crypto in-app. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo. Nhớ like, share và subscribe Nopboy để xem các video mới nhé.